Phần trang trí tiếp theo thì mình sử dụng cái phần bìa màu đỏ này nhé. Đây. Mình sẽ gập nó làm nhiều phần bằng nhau. Gập làm nhiều phần bằng nhau và bây giờ mình sẽ cắt nhỏ nó ra nhé. Tại vì là cái phần bìa của mình ấy nó khá là cứng, nếu mà mình cứ gập thôi, mình không cắt nhỏ ra thì nó sẽ rất là cộm và khó thao tác. Đấy. Bây giờ mình sẽ vẽ lên đây những cái hình như thế này. Đây mình vẽ những cái đường cong vào, mình tạo phần trang trí nhé. Mình làm tương tự với phần bên này, mình cũng vẽ cái đường cong. Mình vẽ đường cong bên này nhỏ hơn nhé. Mình sẽ làm là một cái đường to và một đường nhỏ. Rồi bây giờ mình sẽ cắt nó ra. Cứ cắt lần lượt cho đến hết. Rồi, tiếp tục cắt ra. Rồi một đường nữa, mình cũng cắt y như vậy nhé. Mình cắt phần bên này ra. Cứ cắt lần lượt cho đến hết. Mình còn một đường cuối cùng là xong này. Tiếp tục cắt. Rồi, bây giờ mình sẽ bỏ hết những phần dư đi nhé. Mình sẽ được những cái hình giống nhau nhé. Mỗi một cái hình này mình sẽ có 4 cái. Bây giờ mình sẽ gắn vào để mình trang trí cho cái thiệp của mình. Mình bôi keo vào và mình áp vào. Mình cứ dán lần lượt từng cái một lên. Mình tách ra nhé, mình tách nó ra. Tại vì là ở đây mình trồng nhiều lớp bìa ấy, nên là khi mà mình cắt ra mình được nhiều hình ấy, nó hơi dính dính một chút, mọi người tách hết ra và sẽ dán lên. Mọi người thích vị trí nào thì mọi người dán lên vị trí đó nhé. Tiếp tục bôi keo vào và áp lên. Cứ làm lần lượt cho đến hết. Đó, mình dán lên, mình tạo cái phần trang trí như thế này. Bây giờ mình sẽ dán cái phần trang trí từ trên này xuống. Mình cũng bôi keo và dán vào y như vậy nhé. Bôi keo vào và mình áp lên. Mình tiếp tục mình bôi keo vào và áp lên. Cứ làm lần lượt cho đến hết. Rồi, còn một cái cuối cùng. Mình cũng bôi keo vào và áp như vậy nhé. Rồi mình còn 2 tấm nữa. Còn 2 tấm nữa mình sẽ bỏ đi nhé. Có lẽ là mình sẽ không dán lên nữa. Mình thấy cái số lượng như này nó cũng nhiều nhiều rồi đấy. Hoặc không mọi người cứ dán lên cũng được, tùy ý. Đây, mình cứ dán hết lên đi. Mình áp vào. Cái này thì tùy mọi người nhé. Mọi người thích trang trí nhiều hay ít thì mọi người dán vào.
Rồi mình lật mặt sau ra nhé, mình cắt sửa lại một chút để cho nó đều hơn, nó đẹp hơn. Tiếp tục cắt này. Xong rồi, mình sẽ bỏ hết những phần dư đi nhé. Bỏ hết những phần dư đi. Và bây giờ mình sẽ dùng bút mình viết chữ lên đây. Mọi người thích cái thiệp gì thì mọi người sẽ viết thiệp đó đây. Mình sẽ viết thiệp sinh nhật nhé. Happy birthday. Rồi mình làm cái thiệp sinh nhật rất là đơn giản. Như thế này. Đó. Với những cái thao tác rất là đơn giản, mình đã hoàn thành một tấm thiệp rồi. Các bạn tham khảo cách làm của mình để có thể tạo ra được những tấm thiệp giống như vậy nha. Chúc các bạn thành công và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.